Kính chào quý vị Phật tử và tất cả những ai đang theo dõi video hôm nay. Hôm nay, chúng ta cùng nhau nhìn nhận một câu chuyện không chỉ đau lòng mà còn đầy thách thức, một thử thách không chỉ với cá nhân mà còn với cả gia đình và cộng đồng. Câu chuyện bắt đầu từ một tin nhắn đe dọa gửi tới gia đình thầy Minh Tuệ. Một người đã luôn sống với tấm lòng từ bi và giáo hóa cho cộng đồng. Những lời lẽ trong tin nhắn không chỉ xúc phạm danh dự mà còn chứa đựng sự hận thù và đe dọa nghiêm trọng. Nhưng giữa tất cả sự đau đớn và tổn thương đó, thầy Minh Tuệ vẫn giữ được sự tĩnh lặng và bình an trong tâm hồn. Từ câu chuyện này, chúng ta có thể học được nhiều điều về cách đối diện với những thử thách, về lòng từ bi và cách để không để những đe dọa hay xúc phạm làm rối loạn tâm hồn mình. Hãy cùng lắng nghe và suy ngẫm, để mỗi chúng ta có thể giữ được sự bình an trong lòng giữa sóng gió của cuộc đời. Trong câu chuyện này, một tin nhắn đe dọa đã được gửi đến gia đình thầy Minh Tuệ, làm dấy lên một làn sóng bức xúc trong cộng đồng. Tin nhắn không chỉ là một lời cảnh báo đơn thuần, mà còn là một sự xúc phạm nghiêm trọng đối với gia đình và phẩm giá của thầy. Nội dung tin nhắn thậm chí còn mang theo lời đe dọa tàn bạo, với lời lẽ đầy bạo lực: nếu con heo tên Tú này một lần nữa ăn xin ngoài Bắc, hiệu quả sẽ là lên cõi niết bàn. Một quả mìn là tất cả nhà chúng mày sẽ 3 chấm. Những từ ngữ như chọc chó, con heo hay quả mìn không chỉ thể hiện sự thô tục mà còn thể hiện một thái độ hận thù sâu sắc, nhằm gây áp lực tâm lý đến mức cực độ. Hãy thử tưởng tượng cảm giác của gia đình thầy Minh Tuệ khi nhận được tin nhắn này. Một gia đình đang yên bình, nơi có những bậc phụ huynh già yếu, những đứa trẻ thơ ngây, bỗng nhiên bị vùi dập bởi những lời đe dọa, những lời lẽ mang tính khủng bố tinh thần. Cảm giác lo sợ, bất an, căng thẳng dâng lên từng giờ, từng phút. Đặc biệt khi biết rằng đối tượng gửi tin nhắn này không hề quan tâm đến sự tổn thương mà mình gây ra, họ chỉ muốn làm cho người khác phải chịu đựng, phải đau khổ. Đối với những người thân trong gia đình thầy, họ không chỉ đối diện với những lời đe dọa từ người ngoài, mà còn phải chứng kiến những cảm xúc đau đớn, bàng hoàng, thậm chí là sợ hãi từ những đứa trẻ trong gia đình. Những đứa trẻ, thay vì lớn lên trong một môi trường an lành, lại phải gánh chịu cảm giác sợ hãi từ những lời đe dọa vô lý. Những bậc phụ huynh cao tuổi, thay vì hưởng thụ quãng thời gian an nhàn cuối đời, lại phải gánh chịu những áp lực tâm lý mà những kẻ xấu cố tình tạo ra. Và trong suốt những giờ phút ấy, thầy Minh Tuệ không hề vội vã phản ứng hay lên tiếng đáp trả. Thầy không để những lời đe dọa hay sự xúc phạm đó làm lung lay tâm hồn mình. Thầy giữ vững tâm bình an, một sự bình thản mà không phải ai cũng có thể làm được. Nhưng có lẽ, không phải ai cũng đủ kiên nhẫn và bình thản như thầy. Gia đình thầy đã phải chịu đựng những áp lực tâm lý rất lớn khi những cuộc tấn công không ngừng nghỉ, không chỉ nhằm vào thầy mà còn vào những người thân yêu của thầy. Mỗi một ngày trôi qua, họ đều phải đối diện với nỗi lo sợ không biết điều gì sẽ xảy đến tiếp theo. Những hành động này, dù cho có thể gây ra đau đớn, tổn thương về mặt thể xác và tinh thần, nhưng chúng ta không thể không nhìn nhận một điều, chúng lại là một thử thách về mặt đạo đức và tâm linh. Chúng ta có thể học được gì từ sự im lặng và sự bình an của thầy Minh Tuệ giữa sóng gió này? Liệu chúng ta có thể kiềm chế cảm xúc, không để mình bị cuốn theo những lời xúc phạm, mà thay vào đó, tìm lại sự thanh thản trong tâm hồn? Những lời đe dọa kia không chỉ đơn giản là những câu chữ vô nghĩa từ một cá nhân thiếu hiểu biết, mà lại mang theo một sức nặng vô hình, có thể đẩy người ta vào tình trạng hoang mang, sợ hãi và thậm chí là tuyệt vọng. Đối với gia đình thầy Minh Tuệ, họ không chỉ phải đối mặt với sự tấn công từ một người vô lý, mà còn là từ chính những người xung quanh, những người chưa thể nhìn thấy được giá trị thật sự của sự bình an và lòng từ bi. Những người trong gia đình thầy đã phải gánh chịu một thứ tổn thương vô hình, đó là sự hoài nghi, nghi ngờ từ những ánh mắt, những lời nói không trực tiếp nhưng lại sắc bén hơn bất kỳ viên đạn nào. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất mà chúng ta có thể học được từ câu chuyện này chính là cách mà thầy Minh Tuệ đã đối diện với thử thách. Thầy không hề đáp trả bằng những lời lẽ đao to búa lớn hay hành động phản kháng mạnh mẽ. Thầy chọn cách giữ vững lòng kiên nhẫn và thấu hiểu. Thầy biết rằng, trong một thế giới đầy rẫy những thách thức, sự bình an của tâm hồn mới chính là sức mạnh thực sự. Có một câu trong giáo lý Phật giáo, khi bạn giận dữ, bạn không thể thấy được sự thật. Và thầy Minh Tuệ chính là tấm gương sống động nhất của việc thể hiện điều này. Thay vì để những cảm xúc tiêu cực chi phối,
thầy đã nhìn nhận mọi sự việc bằng ánh sáng của trí tuệ và từ bi. Thầy hiểu rằng những lời đe dọa, dù có đau đớn đến đâu, cũng không thể làm lay động được tinh thần của một người đã thực sự tu tập. Thầy không để chúng chiếm lĩnh tâm hồn mình, bởi vì thầy biết rằng chỉ có khi tâm bình an, chúng ta mới có thể thật sự hành động đúng đắn. Trong những lúc khó khăn như vậy, chúng ta có thể tự hỏi bản thân mình, liệu tôi có thể kiềm chế sự giận dữ của mình không? Liệu tôi có thể nhìn thấy sự thật phía sau mỗi thử thách, thay vì bị lôi kéo vào những cảm xúc tiêu cực? Thầy Minh Tuệ đã chọn cách buông bỏ những hận thù, những cảm giác bức xúc và giận dữ, để tập trung vào sự bình an trong tâm hồn, một giá trị mà không phải ai cũng dễ dàng đạt được. Câu chuyện này không chỉ là bài học về việc đối diện với sự xấu xa trong xã hội, mà còn là bài học về cách tu tập trong đời sống hàng ngày. Mỗi chúng ta đều có thể sẽ gặp phải những thử thách, những tình huống đau đớn, nhưng quan trọng là chúng ta phản ứng như thế nào. Liệu chúng ta sẽ để lòng thù hận và giận dữ chi phối? Hay chúng ta sẽ chọn cách sống từ bi, kiên nhẫn và nhìn nhận mọi điều bằng sự tĩnh lặng và trí tuệ? Mặc dù những lời đe dọa kia có thể khiến bất kỳ ai cũng phải lo sợ, nhưng không phải lúc nào nỗi sợ hãi cũng có thể làm lung lay được một trái tim vững vàng. Đặc biệt là khi trái tim đó được nuôi dưỡng bằng tình thương và lòng từ bi. Chúng ta đã thấy, trong khi những cuộc tấn công vào gia đình thầy Minh Tuệ đang dần làm xáo trộn mọi thứ xung quanh, thầy không lựa chọn đáp trả bằng sự thù hận hay bạo lực. Thầy chọn yêu thương. Tình thương chính là sức mạnh không thể bị đánh bại. Đó không phải là thứ tình cảm yếu ớt mà chúng ta thường nghĩ, mà là một sức mạnh vô hình, một năng lượng có thể xua tan mọi sự ác ý, đẩy lùi mọi đau khổ. Thầy Minh Tuệ, qua sự thấu hiểu và lòng từ bi vô hạn của mình, đã không cho phép những lời đe dọa ấy làm vần đục tâm hồn mình. Thầy hiểu rằng, khi chúng ta đối diện với sự ác, nếu chúng ta dùng sự ác để đáp trả, chỉ tạo ra vòng luẩn quẩn của bạo lực và đau khổ. Nhưng khi chúng ta đối diện bằng tình thương, chúng ta sẽ làm cho sự ác không còn chỗ đứng trong lòng chúng ta. Trong mọi hoàn cảnh, thầy đã dạy chúng ta một bài học quan trọng: tình thương không có giới hạn, không phân biệt, không phân cấp. Điều này có nghĩa là dù người đối diện có là ai, dù họ có làm gì với chúng ta, tình thương mà chúng ta dành cho họ không hề thay đổi. Không có gì có thể làm suy giảm tình yêu thương, vì đó chính là bản chất của Phật Pháp. Chúng ta hãy nhớ lại, trong những giây phút gia đình thầy Minh Tuệ phải đối diện với sự đau khổ và nỗi sợ hãi, chính tình thương của thầy đã lan tỏa, không chỉ làm dịu lại tâm hồn của gia đình, mà còn là ngọn lửa soi sáng cho những người xung quanh. Điều này không chỉ là một lời dạy về tình yêu thương giữa con người với con người, mà còn là bài học về sức mạnh của lòng từ bi, sự kiên nhẫn và lòng khoan dung. Câu chuyện của thầy Minh Tuệ cho thấy rằng, trong cuộc sống này, khi đối diện với những khó khăn và thử thách, chúng ta không nhất thiết phải đáp trả bằng sự phản kháng hay giận dữ. Thay vào đó, chúng ta có thể lựa chọn tình thương làm vũ khí, bởi đó là cách thức duy nhất để xóa bỏ hận thù, giải thoát tâm hồn khỏi mọi lo lắng và sợ hãi. Tình thương có thể không thay đổi được hành động của kẻ ác, nhưng chắc chắn sẽ thay đổi được chính tâm hồn chúng ta, làm cho cuộc sống này trở nên nhẹ nhàng và bình an hơn. Vậy, khi đứng trước những thử thách trong cuộc sống, chúng ta có thể hỏi chính mình, liệu tôi có thể đáp trả mọi sự tấn công bằng tình thương thay vì sự giận dữ? Liệu tôi có thể là người chiến thắng không phải bằng vũ lực hay sự trả thù, mà bằng chính sự từ bi và lòng yêu thương? Đó là câu hỏi mà mỗi người trong chúng ta cần tự tìm câu trả lời, để khi đối mặt với những khó khăn, chúng ta luôn nhớ rằng tình thương sẽ chiến thắng tất cả. Cuối cùng, câu chuyện về gia đình thầy Minh Tuệ và cách họ vượt qua những thử thách đầy đau thương bằng tình thương không chỉ là một bài học về cuộc sống, mà còn là lời nhắc nhở cho chúng ta về sức mạnh tiềm ẩn trong lòng mỗi người. Đôi khi, trong cuộc sống đầy rẫy những khó khăn và thử thách, chúng ta có thể cảm thấy bối rối. Nhưng nếu biết nhìn nhận mọi vấn đề dưới ánh sáng của tình thương, chúng ta sẽ tìm thấy được sự bình an và hạnh phúc thực sự. Giống như thầy Minh Tuệ đã chọn yêu thương thay vì đáp trả sự ác bằng thù hận, mỗi chúng ta cũng có thể lựa chọn cho mình con đường của từ bi và khoan dung. Đây không phải là điều dễ dàng, nhưng chính sự kiên định và lòng nhân ái sẽ giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống. Trước khi kết thúc video hôm nay, mình rất mong nhận được ý kiến từ các bạn. Các bạn nghĩ gì về câu chuyện của thầy Minh Tuệ? Liệu tình thương có thể thật sự thay thế cho sự giận dữ và bạo lực trong cuộc sống của chúng ta không?
Hãy để lại những chia sẻ của bạn trong phần bình luận dưới video, vì những ý kiến của các bạn rất quý giá và sẽ giúp cộng đồng Phật tử của chúng ta thêm phần gắn kết và phát triển. Nếu bạn thấy video này mang lại giá trị, đừng quên đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video ý nghĩa tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình hôm nay. Chúc các bạn luôn được bao bọc trong tình yêu thương và ánh sáng của Phật Pháp. Nam Mô A Di Đà Phật.